Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn biết về các cái công đoạn và cái quy trình để sản xuất ra một bản mạch FPCB như thế nào. Đấy. Bản mạch FPCB mềm thì chúng ta sẽ dán vào cái carrier như thế này. Đấy. Chúng ta sẽ dán hết vào cái carrier. Tiếp theo đó thì chúng ta sẽ cho vào cái giá margin kia để cho nó vào cái loader này. Cái loader nó sẽ có tác dụng là chuyển cái carrier để vào trong cái máy printer nhé các bạn nhé. Máy printer là máy in đấy các bạn ạ, máy in thiếc lên trên bề mặt FPCB ấy. Đấy, cái máy in thiếc nó sẽ có hai cái dao cán như thế kia. Trước khi cán nó sẽ soi điểm mắc và ok thì nó sẽ cho cán một lớp thiếc lên trên đó. Sau khi cán trước xong thì sẽ chuyển tới công đoạn là máy SPI. Máy SPI thì chịu trách nhiệm là kiểm tra xem có lỗi thiếu thiếc hay là thừa thiếc trên cái bản mạch FPCB hay không. Đấy. Như các bạn thấy thì trên này các bạn Obi đã phán định những cái lỗi nó hiển thị ở trên này là lỗi ảo ấy thì các bạn sẽ cho qua, còn nếu mà lỗi thật thì các bạn sẽ xử lý. Một là cái chấm thiếc, hai là vệ sinh, nhưng thường thì chúng ta sẽ chấm thiếc nhanh hơn để tránh lãng phí thời gian. Đấy, tiếp theo thì chúng ta sẽ đến công đoạn là mounter. Mounter sẽ dán chip lên cái bề mặt là kem hàn, bề mặt cái PCB đã có kem hàn đó. Sau khi gắn xong thì thường thì nhiều công ty lai dài sẽ có một cái máy MIUI nữa để kiểm tra lỗi sau khi mounter gắn. Nhưng ở đây mình lai ngắn nên là máy sẽ trực tiếp là di chuyển qua conveyor và di chuyển vào lò luôn các bạn ạ. Đó. Lò Revelo này thì như các bạn đã biết thì nó chỉ có tác dụng là làm nung chảy kem hàn, và sau khi nóng chảy và sau nó tạo cái độ kết dính giữa linh kiện với lại bề mặt PCB cho nó dính vào nhau thôi. Đấy. Đó, sau khi qua lò thì chúng ta sẽ được một cái sản phẩm mà kem hàn với linh kiện với PCB sẽ gắn kết lại với nhau và chuyển qua một cái cooling làm mát. Đây, cái cooling này để làm mát nhé các bạn nhé, để làm nguội bớt cái nhiệt độ mà khi carrier vừa qua lò xong. Đấy, sau đó nó đưa vào máy AOI. AOI sẽ kiểm tra cái linh kiện sau khi qua lò, xem linh kiện có lệch lạc hay là có bị mất. Đấy, như các bạn thấy là cái máy nó đang báo lỗi NG, nhưng thực ra nó ảo hay thật thì phải nhờ một cái bạn kiểm AOI ở đây, bạn ấy phán định. Tất nhiên là bạn ấy cũng được đào tạo rồi nhá, để phán định lỗi xem là có thể cho đi qua hay là bắt lỗi nhá. Như hình ảnh ở trên này chúng ta thấy thì nó toàn là lỗi ảo thôi, chỉ có mấy cái lỗi ảo thôi. Ok thì các bạn ấy sẽ pass qua công đoạn tiếp theo là bóc tách PCB ra nhé các bạn nhé. Đó. Đây là công đoạn cuối cùng ở trên live MT rồi các bạn ạ. Nếu các bạn thấy video của mình hay thì hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký nhé. Đừng quên nhấn chuông để theo dõi những video tiếp theo nhé. Và các bạn muốn mình ra làm những cái video gì với MT thì các bạn hãy comment ở phía dưới video này nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau nha. Bye bye.